23 tháng 12 năm 2021, nghệ sĩ Thanh Điền cho biết vợ của ông là nghệ sĩ Thanh Kim Huệ đã trút hơi thở cuối cùng vào 13 giờ 50 phút cùng ngày tại nhà riêng sau thời gian mắc bệnh ung thư, hưởng thọ 66 tuổi. Trước đó, khi nghệ sĩ Thanh Kim Huệ phát hiện mắc ung thư, gia đình và một vài người quen đã tích cực chạy chữa cho bà bằng nhiều loại thuốc. Tuy nhiên, sức khỏe nữ nghệ sĩ dần suy yếu, dù bà vẫn giữ tinh thần lạc quan. Nghệ sĩ Thanh Điền cũng đã chuẩn bị sẵn tâm lý. Dẫu vậy, thông tin này đã khiến giới nghệ sĩ và người hâm mộ vô cùng bàng hoàng. Vì đời con gái một lần giáng giờ là cả đời ốm sầu khô. Không biết tới chuyện đó, rồi tôi có qua được bên này phụ giúp một tay, hay là tôi ở bên nhà của mình rồi. Tôi khóc, khóc mừng người ta trăm năm hạnh phúc, và khóc cho tôi sao duyên phận bé bạn. Nước đã theo dòng ra biển trong ba ngã, mà đám lỗ bình còn trôi giá lông đông. Đâu có ai đưa con sao qua sông, mà sao con sao sầu lòng bay xa. Nghệ sĩ Châu Thanh xót xa, vĩnh biệt người chị kính yêu, danh ca huyền thoại Thanh Kim Huệ. Trời ơi, tổ ơi, con đã mất chị con rồi. Một người chị vui vẻ, hiền lành, nhân ái, luôn luôn hết lòng giúp cho em từ sân khấu đến ngoài đời. Thương chị quá, nhưng biết làm sao, vì luật vô thường, ai ai rồi cũng trở về cát bụi. Em xin được chia sẻ nỗi đau cùng với anh Thanh Điền và gia đình. Nghệ sĩ Gia Bảo chia sẻ, một vì sao lớn đã tắt, cô Lan, nghệ sĩ ưu tú Thanh Kim Huệ vừa qua đời trưa nay, thật sự đau lòng lắm. Nghệ sĩ Dương Thanh Vàng xúc động, mái tranh xưa chắc u buồn quạnh quẽ vì người con gái tên Lan không về nữa bao giờ. Ngàn thu yên nghỉ nhé cô ơi, nghiêng mình kính tiễn cô. Ca sĩ Phương Thanh cũng gửi lời tiễn biệt, không gặp được chị nữa rồi, tạm biệt chị yêu. Nghệ sĩ Thanh Kim Huệ tên thật là Bùi Thị Huệ, sinh năm 1955, là tên tuổi nổi tiếng trong làng cải lương miền Nam. Năm 14 tuổi, bà được chọn vào vai Lan hát cùng Chí Tâm và Điệp trong bản thu Chuyện tình Lan và Điệp của soạn giả Thế Châu, được nhiều khán giả yêu mến. Với giọng ca ngọt ngào, Thanh Kim Huệ đã để lại nhiều dấu ấn trong những vở tuồng kinh điển như Ngao Sọ Ốc Hến, Dốc Sương Mù, Lương Sơn Bá Chúc Anh Đài, Võ Đông Sơn Bạch Thu Hà, Mấu Nhuộm Sơn Chùa. Năm 1975, nghệ sĩ kết hôn cùng nghệ sĩ Thanh Điền, cả hai có hai người con, một trai, một gái.